Chào mừng bạn đã đến với kênh tin tức tổng hợp. Sau đây là cuộc đời và sự nghiệp của nam ca sĩ Vân Quang Long, tên thật là Lê Quang Hiển. Vân Quang Long tên thật là Lê Quang Hiển, sinh ngày 26 tháng 9 năm 1979 tại Sa Đéc, Đồng Tháp. Sinh ra trong gia đình không có truyền thống nghệ thuật, chính tài năng và đam mê ca hát đã nhanh chóng đưa anh đến với con đường trở thành ca sĩ chuyên nghiệp. Vân Quang Long được khán giả biết đến rộng rãi cùng với nhóm nhạc thần tượng 1088 đỉnh đám những năm đầu thập niên 2000. Đây là nhóm nhạc có 5 thành viên gồm Vân Quang Long, Ưng Hoàng Phúc, Nhật Tinh Anh, Điền Thái Toàn và Nhất Thiên Bảo. Trong đó, Vân Quang Long là thành viên vừa có ngoại hình nổi bật, vừa biết chơi đàn và sáng tác. Các ca khúc nổi tiếng nhất của nhóm là Gửi Tình Theo Gió, Mộng Du, Mộng Liêu Trai, Gót Hồng, Bình Yên Trở Lại. Trong 2 năm hoạt động, nhóm 1088 phát hành một số album như Tình 1088, Bài Ca Tặng Em, Nụ Hôn Đầu Tiên. Sau đó nhóm tan rã và để lại nhiều tiếc nuối trong lòng người hâm mộ. Cho đến nay, 1088 vẫn là một phần ký ức đẹp với khán giả thế hệ 8X, đầu 9X. Tính ra 1088 cũng là một phần thanh xuân của mình. Nghe nhạc 1088 nhiều nhất là qua quà tặng âm nhạc. Đặc biệt rất hợp kiểu nhạc hoa lời Việt thời đó, một khán giả lâu năm của 1088 chia sẻ. Lúc chưa hết hạn hợp đồng với nhóm nhạc thần tượng 1088, Vân Quang Long đã bỏ tiền làm CD riêng. Album đầu tay xót xa, do chính anh sáng tác, không thành công vì thiếu hấp dẫn, quảng bá kém. Khi chuyển sang solo, anh có cơ hội được hát, sáng tác nhiều hơn. Sửa sai ở lần đầu, anh vùi mình 6 tháng trong phòng thu để chuẩn bị cho CD thư cuối, Thôi Ta Chia Tay, gồm 8 bài. CD bán được hơn 5.000 bản trở thành hiện tượng của làng nhạc Việt lúc bấy giờ. Các ca khúc của Vân Quang Long chủ yếu khai thác chủ đề tình yêu tan vỡ với giai điệu nhẹ nhàng, phần điệp khúc gây nghiện. Thư cuối, sáng tác Hồng Sương Long Chiếc Lá Mùa Đông, sáng tác Thái Khang khắc họa nỗi đau của chàng trai hoài niệm về tình yêu đã qua. Bởi tin lời thề, sáng tác Thái Khang là tiếng lòng chua chát của người đàn ông khi chót tin vào lời hẹn ước trong tình yêu. Nhiều khán giả nói họ đồng cảm, nhìn thấy mình trong những lời ca của ca sĩ. Những câu hát trong phần điệp khúc được chia sẻ nhiều như: ngày xưa em thề làm gì, ngày xưa không yêu người tôi đâu, phải đâu như ngày nay. Ngoài nhạc trẻ, Vân Quang Long thử sức ở thể loại nhạc trữ tình, dân ca như Gà Trống Nuôi Con, Phi Bằng Đời Bắt Tép Nuôi Cò, Phi Bằng Bạc Bẽo Tình Đời, Võ Quang Hân. Trong bài phỏng vấn năm 2012, anh nói: tôi thích dòng nhạc dân ca từ bé. Dòng nhạc này có đủ cung bậc trầm lắng và lên cao, có thể tả được những tình cảm sâu đậm của người hát đến với người nghe. Khi kết hợp với Cẩm Ly, ca sĩ Vân Quang Long vẫn duy trì phong cách âm nhạc quen thuộc bằng cách tự viết lời cho nhiều bản nhạc hoa. Chất giọng trong trẻo của Cẩm Ly hòa quyện nét ấm áp của Vân Quang Long khiến cả hai trở thành cặp song ca được khán giả yêu mến. Cẩm Ly cho biết ban đầu, cô e ngại vì cho rằng khán giả đã quá quen với việc cô hát cặp đan trường. Dần dần, chị em kết hợp ăn ý, ra nhiều album và nhận được sự ủng hộ của khán giả. Tôi thương Long ở tính tình hiền lành, chăm chỉ làm việc, tuân thủ kế hoạch của công ty, cô nói. Sau này, dù không hát chung, cả hai giữ quan hệ thân thiết, luôn ủng hộ nhau. Trong live show Hắc Bạch Công Tử năm 2012 của Vân Quang Long, Cẩm Ly tới ủng hộ. Năm 2015, Cẩm Ly tổ chức live show Tự Tình Quê Hương năm, Vân Quang Long góp mặt và song ca. Cựu thành viên nhóm nhạc thần tượng 1088 Vân Quang Long bất ngờ công khai chuyện anh đã ly hôn người vợ kết hôn 15 năm trước. Vợ hiện tại kém nam ca sĩ 10 tuổi. Lúc sinh thời, ca sĩ Vân Quang Long là người khá kín tiếng về chuyện riêng tư. Đặc biệt ở cuộc hôn nhân đầu tiên, anh giấu kín mọi thông tin cho đến khi làm bố. Được biết, giọng ca, bởi tin lời thề, gắn bó với vợ đầu là Ái Vân từ khi cả hai còn đang là học sinh trường Trung học phổ thông chuyên Nguyễn Đình Chiểu, thành phố Sa Đéc, Đồng Tháp. Hai vợ chồng kết hôn năm 2002. Sau này Vân Quang Long gia nhập nhóm 1088, người phụ nữ sinh năm 1982 vẫn âm thầm ở bên cạnh và hết lòng ủng hộ anh theo đuổi đam mê ca hát. Trải qua 5 năm chung sống, cả hai sinh con gái đầu lòng và sớm có thêm một cậu con trai kháu khỉnh. Tuy nhiên vào năm 2015,
nam ca sĩ và bà xã kém 3 tuổi chia tay với lý do được giấu kín. Vợ nam ca sĩ Ái Vân đảm nhận nuôi con. Khi không còn là vợ chồng, Vân Quang Long và Ái Vân vẫn giữ mối quan hệ tốt đẹp và cùng nhau nuôi dạy con cái trưởng thành. Về phía người thân, bố mẹ ruột của anh cũng nhận con dâu cũ là con nuôi và hai bên thường xuyên gặp gỡ, thăm hỏi. Về cuộc sống thực sự của bà mẹ hai con, hiện tại Ái Vân đang là chủ trung tâm nha khoa có tiếng tại thành phố Hồ Chí Minh và là sếp của hàng chục nhân viên. Nhờ làm việc chăm chỉ trong suốt nhiều năm, cô đã đạt được những thành công nhất định và đủ sức để chăm sóc bản thân và các con được tốt nhất. Từ cuối năm 2018, Ái Vân đã sở hữu xe hơi sang chảnh. Thỉnh thoảng không vướng bận công việc, cô cũng đưa các con đi du lịch để tăng thêm niềm vui trong cuộc sống. Bước vào độ tuổi U40 và trải qua không ít sóng gió, song vợ cũ Vân Quang Long vẫn giữ được nhan sắc trẻ trung, cuốn hút. Sau chia tay vợ cũ, Vân Quang Long tìm được tình yêu mới. Đó là Linh Lan, tên thật Phan Thị Ngọc Nhi quê Vĩnh Long, sinh năm 1989, tham gia đóng nhiều MV ca nhạc. Hai người tình cờ quen nhau trong một lần đi ăn chung cùng nhóm bạn ở thành phố Hồ Chí Minh. Sau thời gian tìm hiểu, họ quyết định tổ chức đám cưới vào giữa năm 2016. Linh Lan kém cựu thành viên nhóm 1088 10 tuổi. Và sau đó cặp đôi đã có một cô con gái hơn 2 tuổi. Nhưng hơn một năm qua, Vân Quang Long qua Mỹ sinh sống, để lại vợ con tại Việt Nam. Sống xa nhau, anh rất nhớ vợ cũng như bà con và thường xuyên gọi điện về thăm nhà. Ca sĩ Vân Quang Long là một trong 5 thành viên của nhóm nhạc 1088. Nhóm ra mắt năm 2000 dưới sự đỡ đầu của cố nhạc sĩ Đỗ Quang. 1088 khi đó đã tạo nên một cơn sốt mới trong làng nhạc Việt. Khi 1088 tan rã, Vân Quang Long đến với Kim Lợi Studio. Đó là quãng thời gian thành công với 6 album phát hành. Vân Quang Long dành thời gian đi hát tỉnh nhiều hơn, nhất là miền Tây. Đó là quãng thời gian với rất nhiều kỷ niệm đẹp. Khán giả miền Tây rất thương và dành nhiều tình cảm với các nghệ sĩ chịu gắn bó với vùng đất này. Có những lần Vân Quang Long đi diễn ở các vùng sâu vùng xa, Đầm Rơi, Sông Đốc, Năm Căn, Cái Nước, Đất Mũi. Nhiều lần phải đi cano vào mà đêm mịt mùng tối thui, người dân địa phương lái, ca sĩ cầm đèn pin dọi đường. Có khó, có cực nhưng anh em ai cũng phấn khởi bởi bà con yêu mến những người chịu gắn bó với vùng đất này. Ghe xuồng đi vào Nhiêu Khê, Lầy Lội, rồi ở đó đâu có nhà trọ, khách sạn gì, cứ ăn và ở nhà dân, những đêm bên mâm cơm ấm cúng cùng chén rượu tâm tình với dân địa phương. Đó là những ký ức đẹp mà không bao giờ Vân Quang Long cùng đồng nghiệp quên được. Ngoài miền Tây, các chuyến đi lưu diễn nước ngoài cũng để lại nhiều kỷ niệm. Vân Quang Long là mẫu người Quang ở đâu cũng thích nghi được. Từ các xã biên giới đến những sân khấu lớn hải ngoại, cái gì cũng kinh qua hết. Có những khi bão tuyết ăn dầm nằm rề ở sân bay, xa vợ nhớ con. Rồi ở nước ngoài chỉ diễn được cuối tuần nên đi nước ngoài là vài tháng nhớ gia đình. Vân Quang Long từng chia sẻ với truyền thông anh cảm thấy thị trường âm nhạc Việt Nam không còn phù hợp với bản thân nên thường ra nước ngoài diễn. Từ tháng 3 năm 2017, nam ca sĩ định cư tại Mỹ và tập trung và kinh doanh nhà hàng, bất động sản. Khi có thời gian rảnh, cựu thành viên 1088 vẫn đi hát tại các sự kiện của cộng đồng người Việt. Ngoài ra, anh và các đồng nghiệp Phan Đình Tùng, Hồ Ngọc Hà, Lệ Quyên còn hợp tác làm chung công ty về sản xuất âm nhạc. Vân Quang Long qua đời vào ngày 29 tháng 12 năm 2020, sau cơn đột quỵ tại nhà cậu ruột, hưởng dương 41 tuổi. Vào ngày 4 tháng 1 năm 2021 tại Mỹ tức rạng sáng ngày 5 tháng 1 ở Việt Nam, bạn bè và gia đình cậu ruột đã làm lễ hỏa táng cho linh cữu cố ca sĩ Vân Quang Long. Trong giây phút vĩnh biệt cố ca sĩ, dàn đồng nghiệp và người thân khóc nức nở, nghẹn ngào nói lời cuối cùng. Được biết, tro cốt ca sĩ Vân Quang Long sẽ được chuyển về Việt Nam an vị trong thời gian tới. Tang lễ của ca sĩ Vân Quang Long đã diễn ra tại quê nhà Đồng Tháp vào sáng ngày 20 tháng 1 năm 2021. Tang lễ được bắt đầu từ 8 giờ sáng. Sau khi tro cốt Vân Quang Long được đưa về Việt Nam do bố mẹ và vợ cũ Ái Vân của anh cùng lo liệu. Vài ngày trước khi đón tro cốt, bố mẹ Vân Quang Long đã xây xong phần mộ cho con trai. Nam ca sĩ an nghỉ ở cạnh ông bà trong phần đất cách nhà không xa.
Do hoàn cảnh gia đình đơn chiếc, nhiều người thân và hàng xóm xung quanh đã phụ giúp bố mẹ nam ca sĩ chuẩn bị chu toàn tang lễ. Vậy là đến cuối cùng thì cố ca sĩ Vân Quang Long cũng đã được về yên nghỉ ở quê nhà Đồng Tháp. Mong gia đình nam ca sĩ sẽ sớm vượt qua nỗi đau buồn. Chương trình tới đây là hết. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình. Hẹn gặp lại video kế tiếp. Hãy bấm đăng ký, bấm vào cái chuông để cập nhật thông tin mới nhất. Bye bye.